cảm thấy thật vui và nhiều hạnh phúc đồng hành với quý vị đến với kênh Bậu Kể Chuyện Ma hôm nay. Chuyện ma, người giữ miếu gốc cây si. Tại huyện Quảng Điền, tỉnh Thừa Thiên Huế, có một ngôi miếu cũ nằm dưới gốc cây si già, rễ quấn quanh nền đất, tạo thành những hình thù kỳ dị. Người dân nơi đây vẫn hay đến cúng bái, nhưng không ai dám đi ngang qua vào ban đêm. Họ nói, có người đã từng thấy bóng ai đó đứng lặng lẽ bên miếu, rồi biến mất khi lại gần. Bảo trở về quê sau nhiều năm sinh sống ở Sài Gòn. Lần này, anh về để thu xếp lại chuyện đất đai của gia đình. Chuyến đi dự định kéo dài 1 tuần, nhưng từ ngày đầu tiên đặt chân đến, Bảo đã cảm thấy có gì đó khác lạ. Ngôi nhà cũ của dòng họ nằm cách trung tâm huyện không xa, xung quanh là cánh đồng rộng. Con đường làng dẫn về phía cây si cổ thụ. Mỗi lần đi ngang qua, anh đều thấy lành lạnh sau gáy. Nga, người em họ của Bảo, đã sống ở đây từ nhỏ. Cô kể rằng miếu này có một người canh giữ, nhưng không ai biết rõ ông ta là ai, từ đâu đến, hay còn sống hay không. Đôi lúc, dân làng nhìn thấy một bóng người lầm lũi xuất hiện vào những ngày rằm, nhưng khi hỏi nhau, không ai dám khẳng định đã nhìn rõ mặt. Một buổi tối, Bảo cùng Tấn, người bạn từ thuở nhỏ, đi ngang qua khu miếu. Trăng nhợt nhạt phủ xuống con đường đất. Cây si xòe tán rộng, bóng rễ quấn chặt lấy thân miếu như đang nuốt chửng lấy nó. Trong không khí có mùi ngai ngái của đất ẩm và nhang cháy dở. Khi bước qua, Bảo có cảm giác như có ai đang nhìn theo, nhưng quay lại chỉ thấy những tán lá đung đưa. Nga dặn không nên đi gần miếu vào buổi tối. Ngày trước, có một người đàn ông trong làng từng ngang bướng không tin vào chuyện tâm linh, cố tình bước bên trong miếu vào lúc trời tối. Sáng hôm sau, ông ta được tìm thấy trong tình trạng không thể nói chuyện, chỉ biết run rẩy, mắt trợn trừng, miệng lắp bắp những tiếng vô nghĩa. Gia đình phải đưa đi khắp nơi chạy chữa nhưng vô vọng. Sau này, ông ta chỉ ngồi lặng lẽ trước cửa nhà, ánh mắt thất thần nhìn về phía gốc cây si. Nghe kể lại, Bảo vẫn không tin lắm, nhưng cũng có chút băn khoăn. Đêm đó, anh nằm trong nhà, nhưng tiếng gió rít bên ngoài làm anh không ngủ được. Đột nhiên, có tiếng động nhẹ bên ngoài cửa sổ, như tiếng bước chân dẫm lên sỏi. Anh lặng lẽ ngồi dậy, nhìn ra ngoài. Trước sân, bóng cây si vẫn đứng đó, những rễ già chằng chịt như những cánh tay đan vào nhau. Một cơn gió mạnh thổi qua, làm lá cây lao xao, rồi tất cả chìm vào yên lặng. Bảo thức dậy với cảm giác nặng nề. Đêm qua, dù đã cố nhắm mắt ngủ, anh vẫn cảm nhận có điều gì đó lạ lẫm xung quanh. Sáng sớm, tiếng gà gáy vang lên, nhưng trong lòng anh vẫn còn vương chút gì đó bất an. Anh ra sân rửa mặt, nước lạnh táp vào da, làm anh tỉnh táo hơn. Nhìn ra phía xa, cây si già vẫn đứng đó, bóng rễ phủ xuống nền đất, che khuất cả miếu thờ phía dưới. Nga mang một rổ dao đi ngang qua, thấy Bảo đứng nhìn xa xăm, cô chép miệng bảo không nên để ý nhiều đến nó. Chuyện của miếu, dù có tò mò đến đâu, tốt nhất vẫn nên giữ khoảng cách. Tấn đạp xe đến, rủ Bảo ra chợ huyện chơi cho khuây khỏa. Đường quê buổi sáng mát mẻ, nắng chiếu qua những tán lá, gió thổi làm ruộng lúa dập dìu. Hai người đi ngang qua gốc si, dù trời đã sáng rõ, không khí xung quanh đó vẫn lạnh hơn những nơi khác. Bà Tám bán quán nước đầu chợ, nhìn thấy Bảo liền hỏi có phải con ông Hòa không? Bảo gật đầu, bà trầm ngâm một lát, rồi bảo nếu có đi ngang qua miếu thì đừng đứng lại nhìn lâu. Có những thứ không nên để mắt đến, cũng không nên để chúng để mắt tới mình. Bảo nghe mà chẳng hiểu gì, chỉ cười cho qua chuyện. Tấn nhìn Bảo, ánh mắt có chút lưỡng lự, nhưng rồi cũng im lặng không nói thêm gì. Chiều muộn Bảo trở về nhà, ngồi trước sân nhìn ra đường. Lúc này, nắng đã nhạt, gió thổi qua mát rượi. Từ xa, bóng một người đàn ông đang đi chậm chậm về phía gốc si. Dáng người gầy, lưng hơi còng, tay cầm một túi gì đó nhỏ. Ông ta bước đến trước miếu, dừng lại rất lâu. Từ trong túi, ông lấy ra nắm nhang, châm lửa rồi cắm xuống nền đất. Bảo chưa từng thấy ai đến cúng vào buổi chiều như vậy. Người đàn ông đứng thẳng dậy, lặng lẽ nhìn vào miếu, miệng lẩm bẩm gì đó. Một cơn gió từ đầu thổi qua, làm rễ cây si rung lên khe khẽ. Mặt đất xung quanh cũng vang lên những tiếng lạo xạo nhẹ, như thể có thứ gì đó đang di chuyển phía dưới lớp đất khô. Người đàn ông im lặng một lúc rồi quay lưng đi, dáng đi nặng nề hơn lúc đến. Bảo không kìm được tò mò, đứng lên bước về phía miếu. Khi lại gần, mùi nhang vẫn còn thoang thoảng trong gió. Ánh sáng cuối ngày hắt lên vách miếu, tạo thành những bóng tối loang lổ trên mặt đất. Trên nền đất trước miếu, nắm nhang vừa cháy dở vẫn còn âm ỉ. Bên cạnh là những dấu vết kỳ lạ,
như thể ai đó đã quỳ xuống đó từ rất lâu. Bảo nhìn vào bên trong miếu, không gian tối om, chỉ có chút ánh sáng le lói từ bên ngoài chiếu vào. Tiếng lá cây xào xạc phía sau làm Bảo giật mình quay lại. Không có ai cả, chỉ có gió thổi qua làm những sợi rễ lắc lư trong không khí, nhưng anh có cảm giác rất rõ, có thứ gì đó vừa di chuyển trong bóng tối. Bảo rời khỏi miếu, đầu óc vẫn còn vương vấn về những dấu vết lạ trên nền đất. Đêm hôm đó, trời oi bức, không khí trong phòng ngột ngạt. Anh trằn trọc mãi không ngủ được, chỉ nằm im nghe tiếng côn trùng râm ran ngoài vườn. Khoảng gần nửa đêm, một cơn gió mạnh thổi qua làm khung cửa sổ rung lên. Bảo xoay người, bất giác nhìn ra ngoài. Ánh trăng mờ phủ xuống sân, những bóng cây lay động nhẹ nhàng theo gió. Anh ngồi dậy, mở cửa bước ra hiên. Không gian tĩnh lặng, chỉ có vài tiếng chó sủa từ xa vọng lại. Từ góc sân, phía gần gốc si, có tiếng động rất khẽ, giống như ai đó đang cào nhẹ lên mặt đất. Bảo căng mắt nhìn, nhưng không thấy gì ngoài những bóng rễ đan xen vào nhau. Anh bước xuống thềm, chậm rãi tiến lại gần. Mặt đất dưới chân hơi mềm, như thể vừa có ai đó đào bới. Cảm giác ớn lạnh chạy dọc sống lưng. Anh lùi lại, nhưng rồi ánh mắt bất giác dừng lại ở một vệt dài trên đất. Vệt đất kéo dài từ mép miếu ra đến tận bờ ao phía sau, giống như ai đó đã bị lôi đi trên nền đất khô cứng. Anh cúi xuống, chạm nhẹ vào dấu vết đó. Đất còn ẩm, như vừa bị cày xới lên cách đây không lâu. Từ đâu đó có tiếng bước chân rất nhẹ, đều đặn vang lên. Bảo quay phát lại, tim đập mạnh. Không có ai đứng đó, chỉ có những tán cây đang rung rinh dưới ánh trăng nhạt nhòa. Anh lùi lại, cảm giác như có thứ gì đó vừa lướt qua ngay sau lưng. Không gian xung quanh nặng nề hơn hẳn lúc đầu, như thể có một bóng hình vô hình đang hiện diện đâu đó gần đây. Bảo nhìn quanh, không gian im ắng đến lạ. Dưới ánh trăng nhợt nhạt, những rễ cây si đang chằng chịt tạo thành hình thù kỳ dị. Anh bước lùi lại, cảm giác như có ai đó đang quan sát. Mặt đất lạnh, cơn gió thoảng qua mang theo mùi ngai ngái của đất ẩm và hơi nước từ bờ ao phía sau. Bất giác, anh quay đầu nhìn về phía miếu. Ánh mắt dừng lại trên bức tượng cũ bên trong. Lúc ban ngày, nó chỉ là một pho tượng bằng đá rêu phong, nhưng giờ đây trông như có nét gì đó khác lạ. Khuôn mặt đá vốn vô hồn giờ mang một biểu cảm khó tả, như đang dõi theo từng cử động của anh. Tim đập mạnh, anh lùi lại, nhưng cảm giác lạnh buốt từ bàn chân khiến anh đứng sững. Lớp đất nơi anh vừa bước lên chợt sụt xuống. Anh giật mình lùi về phía sau. Ngay dưới chân, một vết nứt nhỏ xuất hiện trên nền đất, lan dần theo một đường mảnh. Một mảng đất trôi tuột xuống, để lộ một hốc sâu, bên trong tối om. Dưới ánh sáng lờ mờ có thứ gì đó vừa động đậy bên trong. Bảo căng mắt nhìn, nhưng ngay lúc đó một cơn gió mạnh ào qua, kéo theo tiếng xào xạc của lá cây. Tiếng sột soạt vang lên ngay sau lưng, rất gần. Anh xoay người, nhưng chỉ thấy bóng tối trải dài. Không gian vẫn yên lặng như chưa từng có gì xảy ra, nhưng cảm giác gai lạnh chạy dọc sống lưng vẫn còn nguyên. Bảo nhìn xuống hốc đất vừa lộ ra, bên trong tối om có cảm giác sâu không thấy đáy. Anh lùi lại một chút, chân vô tình dẫm lên một cành cây khô khiến nó gãy đôi. Tiếng động vang lên giữa không gian im lặng. Một làn hơi lạnh luồn qua, rờn rợn sau gáy. Gió lại thổi mạnh hơn, lá cây si lao xao như có thứ gì đó khuấy động. Bức tượng bên trong miếu vẫn đứng yên, nhưng ánh mắt của nó bỗng dưng khiến Bảo cảm thấy nặng nề. Bảo dọi đèn xuống hốc đất, nhưng ánh sáng chỉ soi được một phần nhỏ. Bên dưới có thứ gì đó lấp lánh phản chiếu. Anh nheo mắt nhìn kỹ hơn, nhưng ngay lúc đó, cảm giác nhói buốt từ bàn chân khiến anh giật mình. Một vật gì đó vừa chạm vào anh. Quay ngoắt lại, anh thấy trên mặt đất một bàn tay thò ra từ khe đất nứt, ngón tay khô quắt, bám đầy bùn đất. Tim đập mạnh, anh lùi lại, nhưng thứ đó cũng dần trồi lên. Lớp bùn trên bề mặt bắt đầu rung nhẹ, rồi như có một lực vô hình, đất xung quanh từ từ trôi đi, để lộ ra một gương mặt phủ đầy rêu xanh. Hốc mắt trống rỗng, làn da nhăn nheo, từng mảng thịt bong tróc để lộ lớp xương xám ngoét bên dưới. Cái miệng khẽ mở, từ bên trong vọng ra âm thanh khe khẽ, nhưng không thành lời. Mùi tanh nồng bốc lên khiến Bảo phải bịt mũi. Từ phía miếu, âm thanh lách cách vang lên. Bảo ngoái lại, bức tượng bên trong đã thay đổi tư thế. Không còn đứng thẳng như lúc trước, cánh tay tượng bây giờ đưa về phía anh, ngón tay chỉ xuống hốc đất vừa mở. Một tiếng rên rỉ mơ hồ phát ra từ đó, hòa lẫn vào tiếng gió gào rít qua tán cây. Bảo lùi lại, mắt không rời khỏi bàn tay khô quắt đang trồi lên từ hốc đất. Đất dưới chân rung nhẹ, như thể có thứ gì đó đang cố ngoi lên từ sâu bên dưới. Một tiếng gió rít qua tán cây si,
lá rơi lả tả, đập vào mặt anh rát buốt. Bức tượng trong miếu vẫn đứng yên, nhưng có một cảm giác rõ rệt rằng nó đang theo dõi từng cử động của anh. Một tiếng rên khe khẽ vang lên, không rõ phát ra từ dưới đất hay từ phía miếu, nhưng nó khiến Bảo lạnh sống lưng. Anh chớp mắt, bàn tay dưới đất bỗng dưng cử động mạnh hơn, những ngón tay co quắp, bấu chặt vào mép hốc đất như muốn bò lên. Bảo không còn giữ được bình tĩnh, anh bước lùi thêm một đoạn, nhưng vừa quay đi, một luồng khí lạnh chạy dọc sống lưng, khiến anh đứng sững. Sau lưng anh gió thổi mạnh hơn, mang theo mùi tanh nồng. Một cảm giác áp lực đè nặng lên vai, như thể có ai đó vừa đứng sát bên. Bảo không dám quay đầu, nhưng từ khóe mắt anh thấy một bóng đen nhạt nhòa, dáng hình mờ mịt đang tiến dần về phía anh. Hốc đất rung lên dữ dội, bàn tay kia đã trồi lên quá cổ tay, xương trắng lộ ra giữa những lớp da bong tróc. Cả khu miếu như chìm vào một thứ không khí nặng nề, ngột ngạt đến khó thở. Tiếng cành cây gãy lách tách dưới chân báo hiệu một thứ gì đó đang chuyển động. Bảo siết chặt nắm tay, cố giữ bình tĩnh, nhưng cảm giác lạnh ngắt đang lan dần từ bàn chân lên đến đầu gối. Cái bóng đen phía sau không còn mờ nhạt nữa, hình hài dần trở nên rõ ràng hơn. Bảo cảm nhận hơi lạnh áp sát sau lưng. Bàn tay kia đã bò lên khỏi mặt đất, từng đốt xương kêu răng rắc. Anh lùi lại, chân vấp phải rễ cây si ngã xuống. Bóng đen kia cúi xuống, khuôn mặt lộ ra, làn da nhăn nheo, đôi mắt trũng sâu, miệng méo sạch như đang gọi tên anh. Tiếng gió rít lớn hơn, lá cây cuốn tung trong không khí. Từ bên trong miếu, một tiếng động vang lên, bức tượng đá run nhẹ. Hốc đất trước mặt bất ngờ lún xuống, kéo theo bàn tay khô quắt kia chìm dần. Bảo cảm nhận áp lực lạnh buốt tan biến, bóng đen cũng dần mờ nhạt. Gió lặng, cây cối trở lại yên tĩnh. Bảo chống tay ngồi dậy, trước mắt anh, hốc đất đã phẳng như chưa từng bị đào xới. Tượng đá trong miếu vẫn đứng đó, ánh mắt vô hồn hướng ra khoảng sân. Bảo đứng lên, chậm rãi quay đi. Phía sau, bóng đêm phủ trùm lên mái miếu cũ kỹ, tiếng lá xào xạc vang vọng giữa không gian tĩnh mịch.